Thương hiệu Faster, Megatech bán chạy số 1 trên thị trường Việt Nam, trải dài khắp 3 miền, Bắc, Trung, Nam. Chúng tôi cam kết mang đến cho quý khách sản phẩm tốt nhất, giá thành ưu đãi nhất, chế độ bảo hành tốt nhất. Faster Việt Nam, sự lựa chọn lý tưởng của mọi khách hàng. Dạ vâng, xin kính chào toàn thể tất cả anh em trong nghề nhúng kính. Ngày hôm nay công ty cổ phần Faster Việt Nam thì có đội ngũ kỹ thuật của chúng tôi hiện tại đang về nhà anh Tiến tại Quốc Oai, Hà Nội để lắp đặt cho anh một dàn máy để sản xuất cửa nhôm hệ Việt Pháp cũng như một số nhôm hệ là PMA, VMA. Dạ vâng, thì đây là một cái dàn máy tổng thể để sản xuất cửa nhôm của nhà anh Tiến. Dạ vâng, thì anh đã đầu tư một dàn máy để sản xuất cửa nhôm hệ thì sẽ gồm có 4 máy. Thì đây thứ nhất đó là cái máy cắt nhôm 2 đầu là Faster 450, lưỡi cắt là đẩy từ dưới đẩy lên. Và ngoài ra thì một con máy phay đầu đố thay dao nhanh thế hệ mới của Faster. Và ngoài ra một con máy đột dập là 24 dao thế hệ mới đột dập cho tất cả hệ nhôm trên thị trường. Và ngoài ra một bình hơi 200 lít. Dạ vâng, thì chúng tôi sẽ đi sâu về dòng sản phẩm về máy cắt đầu tiên. Thì đây giới thiệu với anh em, đây là dòng hàng máy cắt nhôm 2 đầu Faster 450 thế hệ mới nhất của tháng 11 năm 2019. Thì đối với dòng hàng này đang sử dụng hệ thống là lưỡi cắt của Nhật, đường kính là 450, motor là sử dụng motor vuông của công nghệ Italia, motor một đầu là 2,2 kW và hai đầu là 4,4 kW. Và đối sản phẩm này thì sẽ cắt được hai góc, một góc 45 độ và một góc 90 độ, và chuyển góc hoàn toàn bằng bít tông. Và đặc biệt cái sự dòng hàng cao cấp 450 này thì sử dụng cái hệ thống là lưỡi cắt là đẩy từ dưới đẩy lên. Đây là một trong sản phẩm mới nhất và cải tiến nhiều nhất của công ty của chúng tôi, và đây là một sản phẩm độc quyền của Faster Việt Nam. Một số dòng hàng 0809 thì thường là quy luật lưỡi là sẽ đẩy từ trong đẩy ra, vì thế là cắt máy nó rất là hay bị rung, bị nát nhiều. Và đối với dòng hàng Faster 450 này thì là sử dụng lưỡi cắt đẩy từ dưới lên, vì thế là máy nó chạy rất là đầm và êm, không bao giờ có hiện tượng rung nát nhiều. Đối sản phẩm này thì cái hệ thống là bệ máy của nó thì rất là chắc chắn, tất cả mặt máy bệ máy đây đều sử dụng bằng cái thép phay nguyên tấm hết. Cái tấm thép này nó dày 1,5 phân, vì thế là máy của nó rất là đầm, chắc chắn. Hệ thống bít tông kẹp phôi từ trên xuống đấy ạ. Đấy, kẹp đối xứng lại với lưỡi, và ngoài ra tích hợp thêm 2 bít tông để hỗ trợ kẹp ngang nữa, giúp cho phôi nhôm sẽ chắc chắn hơn rất là nhiều. Đấy, và ngoài ra đối sản phẩm này thì đều có tích hợp thêm là hệ thống chốt đạm hơi ở đầu máy số 2. Đấy. Ngoài ra tất cả các máy đây nó đều có thêm một cái giá đỡ nhôm rất là chắc chắn, và tích hợp thêm là 2 cái giá đỡ phụ ở đường sau đây, hai giá đỡ phụ. Đấy. Ngoài ra tất cả chúng ta sẽ điều khiển trên hệ thống bàn điều khiển này. Đấy. Và ngày hôm nay cho tôi sẽ test máy có thể cắt nhôm thử cho anh em xem. Đấy. Chuyển góc thì rất là nhẹ nhàng. Đấy. Chúng tôi sẽ test máy khởi động thử cho anh em xem. Chúng ta sẽ kẹp là bít tông này. Đấy, chúng ta khởi động motor này. Đấy. Anh em nghe thấy tiếng máy thì là máy nó khởi động thì là rất là khỏe luôn. Sau đó chúng ta sẽ ở nút cắt. Đấy là tự động là lưỡi cắt sẽ đẩy từ dưới đẩy lên. Cắt bằng luôn. Anh em thấy là hệ thống là như là hệ thống máy cắt cái thứ là nghe tiếng nó rất là khỏe luôn. Và ngày hôm nay tôi sẽ test máy để cắt nhôm thử cho anh em xem. Đấy, anh em xem này, đối sản phẩm này cắt từ DC không bao giờ bị văng và không bao giờ bị vấp nhôm luôn, vì thế là rất là ổn định cho hệ thống lưỡi cắt. Chúng ta cắt cái DC có thể là cặn, có thể là nó chỉ khoảng tầm 5 ly hay là 1 phân thôi, cũng không bao giờ văng luôn, vì thế là nó rất ổn định. Đây anh em xem thành phẩm này. Đấy, đây là nhôm mỏng nhá, và cắt vết cắt thì không bao giờ bị móp, không bao giờ bị vấp luôn. Anh em có thể cắt được cả nhôm cỏ luôn anh em ạ. Hay là nhôm sinh pha chính hãng là dày 2 ly thì chúng ta cũng đều cắt được hết đối với sản phẩm này. Đấy, thì đây là một trong sản phẩm thì là được sự cải tiến rất là mới. Hệ thống máy đây thì là sử dụng là hệ thống máy đường dây T42, đường dây của nó rất là to, và hệ thống cái đường dây này của nó rất là thấp anh em ạ. Vì thế là máy nó sẽ rất là đầm, rất là đầm. Đấy, hệ thống khung sườn là nghe tôn là nó rất là dày luôn. Đấy, và đây là máy sản phẩm của hãng Faster Việt Nam.
Vâng, và tiếp theo nó là sản phẩm thứ hai đấy ạ. Sản phẩm thứ hai. Đấy là anh lấy thêm một cái máy phay đồ đố thay dao nhanh của hãng Factor. Đấy là kỹ thuật chúng tôi đã vừa căn chỉnh xong rồi. Đấy là anh lấy hai dao, một dao để phay cánh của PMA và một dao để phay khung của PMA. Đấy là kỹ thuật chúng tôi đã căn chỉnh sẵn rồi. Chúng ta muốn làm hệ nhôm vào đó, chúng ta chỉ cần vặn nút thay dao thôi. Đấy, tự động là cái chốt này nảy lên, chúng ta nhấc dao ra. Đấy, nhấc dao ra bắt đầu là chúng ta sẽ thả dao mới vào. Là quá trình thay dao rất là nhanh. Trong vòng khoảng tầm là 10 giây thôi là chúng ta đã thay xong dao rồi, và chúng ta chỉnh xong cái cữ này rồi. Bít tông kẹp vô rất là chắc chắn. Hệ thống bàn điều khiển đây đều chuyển hóa bằng tiếng Việt hết. Đấy. Đấy, sản phẩm máy phay đố. Và tiếp theo thì anh ấy đầu tư thêm một cái sản phẩm thứ ba nữa. Máy phay đố thì có cả piston dầu quý vị anh chị này, phay nó sẽ êm hơn rất là nhiều. Đây là kỹ thuật đang hướng dẫn khách hàng sử dụng máy, chuyển ra công nghệ máy ạ. Dạ vâng, thì vừa rồi tôi đã giới thiệu cho toàn thể tất cả anh em một cái dàn máy để sản xuất cửa nhôm hệ 5 năm vát cạnh. Thì đây là sản phẩm trực tiếp tại khách hàng của chúng tôi đang sử dụng. Thì là công ty chúng tôi có trụ sở là miền Bắc tại bến xe Yên Nghĩa của Hà Đông, Hà Nội, chi nhánh miền Nam tại là gần công viên Xuân Kiên, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Anh em và bạn bè có nhu cầu có thể là xin liên hệ với số điện thoại hotline ở phía bên trên màn hình. Em Ngợi 098 6265 339 0911 696 365. Anh em nhớ đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video. Xin chân thành cảm ơn ạ.